Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay, Hana xin chia sẻ với cô bác, anh chị và các bạn thêm một mẫu bánh rau câu Xuân Thủy. Cách làm và cách tạo hình vô cùng độc đáo. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng Hana nhé. Để làm rau câu, mình cần chuẩn bị 1,5 lít nước rau câu. Cách nấu rau câu Hana chia sẻ rất là nhiều lần, nên bây giờ Hana không có chia sẻ lại. Nếu cần, cô bác, anh chị và các bạn vui lòng xem lại giúp Hana nha. Trước tiên, mình sẽ đi pha màu. Với rau câu màu trắng, Hana sử dụng 600ml nước rau câu, thêm vào 80g sữa đặc có đường, 300ml nước cốt dừa. Mình sẽ khuấy đều và đun sôi nhẹ. Sau đó, mình sẽ để khoảng 5 phút cho rau câu nguội bớt. Với rau câu màu xanh, Hana sử dụng 50ml nước lá dứa, 2 muỗng canh đường cát. Mình khuấy đều cho đường tan. Thêm 200ml nước rau câu nóng. Mình khuấy đều và để cho rau câu nguội bớt. Rau câu trong, Hana sử dụng 50ml nước, 2 muỗng canh đường cát, và 150ml nước rau câu nóng. Mình khuấy đều và để qua một bên. Để làm rau câu cà phê, Hana sử dụng 1,5 muỗng cà phê hòa tan, 4 muỗng canh nước nóng, 2 muỗng canh đường cát. Mình khuấy đều cho đường tan hoàn toàn. Và mình cũng thêm vào 200ml nước rau câu nóng, khuấy đều. Mình sẽ để cho rau câu nguội bớt. Khi thấy màu rau câu không bị trộn lẫn với nhau thì mình sẽ bắt đầu đi đổ rau câu. Để tạo hoa văn, Hana cũng sử dụng chai nước suối, nhưng mà lần này hoa văn của mình cần có nét to hơn nên Hana cắt bỏ đầu nhỏ của chai. Thêm vào chai 1/2 chén nước rau câu màu trắng, 1/3 chén nước rau câu lá dứa, 1/4 chén nước rau câu trong và 1/3 chén rau câu cà phê. Mình sẽ lần lượt đổ từ từ cho tới hết chai và lặp lại như vậy thêm 2 lần nữa. Vì hôm nay mình đổ xong, mình sử dụng lớp mặt trên mình làm, nên nếu cô bác, anh chị và các bạn không cắt miệng chai thì phần nước rau câu ra hoa văn rất là nhỏ, nhìn không có đẹp. Với kích thước khuôn của Hana thì mình sẽ đổ khoảng 3 chai nước rau câu như vậy. Vì nếu mình đổ mỏng quá hoặc dày quá, một chút bánh mình nhìn không có đẹp. Lớp nền rau câu mình đổ khoảng 1cm là được. Hoa văn sau khi đổ xong nhìn rất là đẹp, nhưng để có nét tự nhiên hơn thì Hana sẽ lắc mạnh khuôn theo đường ngang và đường dọc. Tùy cô bác, anh chị và các bạn, nếu mình không thích, mình để nguyên cũng được. Sau đó mình sẽ để cho rau câu nguội và cho vào tủ lạnh khoảng 20 phút. Cô bác, anh chị và các bạn có thể sử dụng bất cứ loại khuôn nào mình có, không nhất thiết phải giống như của Hana. Mình sẽ lót một miếng nhựa mỏng vào khuôn để một chút mình lấy rau câu ra cho dễ. Rau câu sau khi đông đặc lại hoàn toàn thì mình sẽ đem ra tạo hình. Đây là phần rau câu Xuân Thủy Hana vừa làm xong. Với cách làm của Hana thì màu sắc nhìn rất tự nhiên và rất là đẹp.
Cắt miếng rau câu bằng với kích thước của miếng nhựa mà mình bỏ vào khuôn. Mình sẽ lật ngược phần rau câu lại, đặt lên miếng giấy nhựa, nhẹ nhàng cho vào khuôn. Để tạo đường viền cho bánh, Hana sử dụng thêm một cái khuôn hình trụ nhỏ. Vì không có khuôn nên Hana sử dụng cái hộp đựng men. Mình sẽ lấy food wrap quấn lại, để một chút mình lấy ra cho dễ. Để tạo viền đen, Hana sử dụng 200ml nước rau câu, thêm vào 3 muỗng canh nước cà phê. Mình sẽ bắt lên bếp nấu sôi phần này. Sau khi rau câu sôi thì mình sẽ đổ vào khuôn. Mình sẽ đặt nhẹ nhàng phần khuôn nhỏ vô trong và nhấn xuống, cho rau câu tràn lên đầy khuôn. Dùng vật nặng đè lên và để nguội. Sau khi rau câu nguội, cho vào tủ lạnh khoảng 30 phút. Trong khi chờ rau câu nguội, mình sẽ đi làm rau câu bào sợi. Hana lấy 100ml rau câu màu trắng và 50ml rau câu cà phê. Mình sẽ khuấy đều và nấu tan. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không còn rau câu cà phê, mình có thể pha. Và để cho thật nguội, cho vào tủ lạnh khoảng 20 phút. Sau 30 phút và rau câu đông đặc lại hoàn toàn, thì mình sẽ xoay nhẹ phần khuôn và lấy ra. Sau khi lấy khuôn ra, mình sẽ sử dụng một miếng khăn giấy và mình sẽ lau khô phần rau câu mé trong. Và nhớ dùng nĩa xăm đều mé trong để giúp rau câu không bị tách lớp. Để tạo lớp cuối cùng, mình sẽ đun nóng lại phần rau câu trắng. Và bào sợi phần rau câu cà phê sữa. Mình sẽ lần lượt múc rau câu màu trắng cho vào khuôn, thêm một ít rau câu bào sợi vào chánh giữa. Mình sẽ tiếp tục xen kẽ như vậy cho tới khi đầy khuôn. Sau khi đổ xong, cô bác, anh chị và các bạn, mình sẽ để rau câu cho thật là nguội và cho vào tủ lạnh ít nhất là 2 tiếng. Và đây là thành phẩm rau câu của Hana làm xong. Màu sắc thì vô cùng bắt mắt. Cô bác, anh chị và các bạn, mình nhớ để một lớp nhựa mỏng mé bên ngoài, để một chút mình lấy ra cho dễ. Vì nếu mà mình không để thì phần rau câu này nó hít vào khuôn rất là khó lấy. Vậy là Hana vừa chia sẻ xong thêm một món tráng miệng với cách tạo mẫu rất là đặc biệt và màu sắc vô cùng độc đáo. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn thích những gì Hana chia sẻ. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Mỗi tuần, Hana chia sẻ một món ăn vào thứ Ba và thứ Sáu. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ xem ủng hộ Hana nha. Hana cảm ơn. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại lần sau.